Người phụ nữ ấy chỉ vì lòng tốt mà cho vài dân làng trú ẩn, nào ngờ lại bị quân Nhật xâm lược bao vây từ phía. Vốn dĩ với địa vị của mình, cô có thể sống an toàn hơn nhiều, nhưng cô lại chọn liều mình giữa mưa bom bão đạn, giấu cả chục người Indonesia bị quân Nhật truy lùng ngay trong chính nhà mình. Chỉ là Evan không ngờ được, lòng tốt mà cô đánh đổi cả mạng sống để bảo vệ, cuối cùng lại trở thành mũi dao đâm ngược vào chính mình. Những người được cứu vì muốn sống sót đã không chút do dự mà phản bội cô. Họ nhốt Evan trong phòng rồi đánh đập tàn nhẫn, đến khi cô gần như ngất lịm, rồi vứt cô đi như một thứ rác rưởi. Đem người đã cứu mạng họ giao nộp cho quân Nhật, và chờ đợi cô là những đòn tra tấn, nhục hình mất hết tính người. Đại tá Matsuno ép cô phải khuất phục, nhưng Evan đến chết vẫn không chịu đầu hàng. Trước lúc lâm chung, cô dồn hết chút sức tàn còn lại hướng về những kẻ phản bội mình và cả những kẻ đã hành hạ cô, thốt ra một lời nguyền độc địa: ta sẽ không bao giờ siêu thoát, ta sẽ trở lại tìm các người. Nói xong cô giống lên lao thẳng vào Matsuno và cuối cùng chết thảm dưới lưỡi quân đao của hắn. Khi mọi người đã bỏ đi hết, em trai của Evan, người may mắn thoát chết, ôm xác chị mà đau đớn tận cùng. Anh hận sự bạc bẽo của dân làng, càng hận sự tàn ác của quân Nhật. Để linh hồn chị được yên nghỉ, cũng để lời nguyền ấy được tiếp tục, anh đem xác Evan xuống tầng hầm, trộn bùn cùng một loại bột huyền bí rồi bôi lên khắp người chị, đọc thần chú cổ xưa để niêm phong chị lại. Khi kẻ gây tội ác không bị trừng phạt, khi luật lệ không thể đem lại công bằng, khi tất cả đều quay lưng lại với mình, thì oán linh bị niêm phong trong thân xác Evan sẽ khuấy lên một cơn bão máu như thế nào đây? Xin chào mọi người, tôi là Mango Box, chào mừng đến với bộ phim kinh dị, kinh điển Indonesia, Evan. Hôm nay, thời gian thoáng chốc trôi qua 50 năm, đại tá Matsuno, kẻ năm xưa tay vấy đầy máu, giờ đã đầu thai chuyển kiếp, trở thành cô gái Indonesia tên Nia. Có lẽ vì kiếp trước sát nghiệp quá nặng, mà kiếp này Nia lại mang nét mặt rất giống người Nhật, và dường như ngay từ đầu, số phận đã không yêu ái cô. Một vụ tai nạn xe bất ngờ, không chỉ cướp đi cha mẹ cô, mà còn làm mắt cô bị thương nặng. Dù đã điều trị và thị lực có hồi phục đôi chút, nhưng nhìn mọi thứ vẫn cứ mờ mịt. Để chữa dứt điểm cho mắt, Nia chỉ còn cách đưa em trai đi đến một viện điều dưỡng ở ngoại ô để dưỡng bệnh. Chỉ là Nia không biết, viện điều dưỡng tưởng chừng yên bình này lại chính là nơi Evan đã chết thảm năm xưa. Giờ đây nơi này đã được cải tạo thành khu nghỉ dưỡng nổi tiếng khắp vùng, nhưng quá khứ đẫm máu bị thời gian chôn giấu lại chưa từng thật sự tan biến. Những người già ở viện vẫn rỉ tai nhau nhiều điều cấm kỵ, mỗi tháng phải dọn cái giếng cổ sau vườn. Cây búa của quân Nhật đã dính máu của hàng ngàn người, tuyệt đối không được động vào. Còn căn phòng tối luôn khóa kín ở góc nhà, không ai được phép đến gần. Nhưng Dick căn bản chẳng tin những lời đồn nhảm đó. Tính tò mò của con trai luôn thúc đẩy cậu muốn khám phá những nơi mà người khác không dám đến. Cậu kéo theo Nia và bạn sớ lén mở khóa căn phòng tối ấy. Vừa bước vào trong, Nia đã cảm thấy một nỗi bất an khó tả, cả người cô như mất kiểm soát, quay vòng vòng tại chỗ. Nào ngờ giây sau, sàn nhà dưới chân cô bất ngờ sụp xuống, cô rơi thẳng vào một tầng hầm đã bị bỏ quên từ rất lâu. Nơi này đầy ngổn ngang đồ vật từ thời chiến tranh. Dick và Sớ như tìm thấy kho báu, lục lọi khắp nơi, còn Nia thì như bị thứ gì đó dẫn dắt. Bước thẳng về góc phòng, nơi có một tấm vải trắng cũ phủ lên thứ gì đó, hình dáng trông như có người đang ngồi bên trong. Cô liều mình lật tấm vải lên, cả ba người lập tức sững sờ. Một bức tượng quái dị không đầu hiện ra ngay trước mắt. Sơ bước tới gõ nhẹ vào tượng, phát ra tiếng gỗ trầm đục. Có vẻ chẳng có gì bất thường, nhưng khi Nia đưa tay chạm vào, cô lại cảm nhận được một làn da ấm áp dưới đầu ngón tay, thậm chí còn dính dính như có máu. Cô sợ hãi rút tay lại, nhưng ngay lúc cô vừa quay người, Nia bất giác quay đầu lại, tượng đã trở về đúng tư thế ban đầu, như thể mọi thứ vừa rồi chỉ là ảo giác. Cả ba hốt hoảng chạy khỏi căn phòng tối. Bên ngoài bất chợt sấm chớp ầm ầm, mưa lớn đổ ào ạt xuống, nhưng họ không biết rằng linh hồn đã yên giấc 50 năm ấy cuối cùng cũng chờ đến ngày kẻ thù trở lại. Và những điều đáng sợ bắt đầu từ đĩa nhạc cũ mà Sơ tìm được. Về phòng khách, cậu liền đặt nó vào máy hát và bật lên. Đó là một bài dân ca Hà Lan êm dịu, nhưng giai điệu lại mang một nỗi bi thương khó tả. Bà May ở viện điều dưỡng nghe thấy tiếng nhạc, lập tức run rẩy khắp người, mặt mày tái nhợt. Ngay lúc đó, trên trời vang lên một tiếng sấm dữ dội, cả viện điều dưỡng chìm vào bóng tối. Mọi người đều nghĩ chỉ là mất điện thông thường, nhưng khi mọi người đã ngủ say, những chuyện kỳ dị liên tiếp xảy ra. Máy hát đã ngắt điện bỗng tự khởi động lại, vang lên bài dân ca Hà Lan buồn bã ấy. Tiếp theo đó, từng cánh cửa trong viện điều dưỡng tự bật mở, tiếng cót két vang lên, nghe đặc biệt chói tai trong màn đêm tĩnh lặng, như thể đang chào đón một thứ gì đó khủng khiếp. Nia bị tiếng hát làm thức giấc, cô lần theo âm thanh ra phòng khách, nhưng nơi đó trống không. Thế nhưng cô lại nghe có tiếng nói mơ hồ phát ra từ bộ đàm. Ngay khi cô vừa áp sát vào bộ đàm để nghe rõ hơn, hóa ra khi quay lại nơi cũ, vô số hình ảnh vỡ vụn và ký ức kiếp trước bất ngờ ùa về trong đầu Nia như sóng chiều. Cô nhìn thấy rõ tội ác mình từng gây ra ở kiếp trước.
Kiếp trước, hắn đã chỉ huy quân Nhật tàn sát dân Indonesia. Cô thấy hắn nhẫn tâm giết chết Ivana và cả những dân làng được cứu mạng, đã ăn ở phản bội như thế nào. Cô còn thấy chính mình đã nổ súng giết em trai Ivana ra sao. Hóa ra chính mình mới là kẻ mà Ivana đã chờ suốt 50 năm để báo oán, và những dân làng đã phản bội cô năm ấy cũng sẽ phải trả giá đắt. Người đầu tiên gặp nạn chính là bà May, người dẫn đầu đánh đập Ivana năm xưa. May như thể cảm nhận được tử thần đang đến gần, cả ngày bà bất an không yên, đến tối lại trằn trọc không sao ngủ được. Bà cầm nến đi ra phòng khách, lại nghe thấy máy hát vẫn đang phát nhạc. Hóa ra, sở dĩ ban ngày bà nghe bài hát ấy mà sợ hãi, là vì đó chính là bài dân ca Hà Lan mà Ivana hay nghe. May hoảng sợ vội bước tới tắt nguồn máy, nhưng vừa quay người bước đi, tiếng nhạc lại vang lên lần nữa. May hoàn toàn không nhận ra rằng trong lúc mất điện, máy hát căn bản không thể tự hoạt động được. Ngay khi bà vừa ấn công tắt lần nữa, một đôi chân đen đúa hiện ra trước mắt bà. May từ từ ngước nhìn lên, cả người bà sụp đổ hoàn toàn. Ivana đang đứng ngay trước mặt bà. May hét lên chạy về phòng mình, khóa chặt cửa lại, nhưng điều đó chẳng thể cản được Ivana đang muốn báo oán. Cô siết chặt cổ May từ phía sau. Chẳng mấy chốc, May ngừng giãy giụa. Sáng sớm hôm sau, mọi người phát hiện bức tượng Ivana đã được đặt ngay giữa phòng khách. Tuy nhiên, cảnh tượng kỳ dị này lại chẳng khiến họ chú ý, mà thay vào đó là việc bà May mất tích. Cuối cùng, họ tìm thấy bà trong nhà vệ sinh, đã chết thảm. Lúc này họ mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của việc này. Nhưng kỳ lạ hơn nữa, bức tượng Ivana vốn nhìn thấy trong phòng khách, lúc này cũng đã biến mất không dấu vết. Đến giờ phút này, mọi người mới nhận ra, giữa bức tượng Ivana và cái chết của bà May, chắc chắn tồn tại một liên hệ đáng sợ nào đó. Sơ lập tức báo cảnh sát, nhưng cảnh sát vừa đến viện điều dưỡng, thì điện lại bị cắt lần nữa. Nhưng cảnh tượng trước mắt lại khiến tất cả phải lạnh sống lưng. Bức tượng vừa mới biến mất, lại an nhiên ngồi trên ghế như chưa từng đi đâu. Nỗi hoảng loạn lan nhanh, cuộc báo oán của Ivana mới chỉ vừa bắt đầu. Trong tích tắc, bức tượng Ivana lại biến mất ngay trước mắt mọi người. Amu hoảng loạn cầm cây sào chè lên, đâm mạnh vào thân tượng. Nào ngờ, Ivana lại từ từ trượt theo cây sào tiến về phía Amu. Amu cuối cùng không thoát được. Mọi người sợ hãi đến mất hồn vía trước cảnh tượng đó. Họ chạy khỏi hầm và dùng tủ chặn lối ra, rồi nhanh chóng trốn vào một chiếc xe. Muốn rời khỏi nơi quỷ ám này càng sớm càng tốt, nhưng vào lúc nguy cấp nhất, chiếc xe lại không sao nổ máy được. Đèn xe vừa tắt phụt, radio trong xe bất ngờ tự động phát sóng. Đi đi mà, sao con không tự đến đây? Không. Con trai. Nhưng Ivana bất ngờ biến mất, ngay khi mọi người trong xe còn đang hoảng loạn. Cửa xe bất chợt tự mở ra. Bà của Sớ bị Ivana lôi ra ngoài. Bà ra sức đập vào cửa kính, vừa khóc vừa cố gắng vào trong, nhưng cửa xe nhất quyết không mở được. Sớ vì muốn cứu bà, đã cầm gậy gỗ điên cuồng đánh vào Ivana, nhưng những đòn đánh vật lý thông thường hoàn toàn không có tác dụng gì với Ivana. Cô tóm lấy Sớ quật mạnh vào xe. Sớ chết ngay tại chỗ. Nhưng sau đó Ivana lại không ra tay tận diệt tất cả, mà lặng lẽ rời đi. Chỉ trong một đêm ngắn ngủi, 4 mạng người đã chết thảm dưới tay Ivana. Nghi sợ hãi khóc nấc lên. Cô biết Ivana cố ý để mình lại sau cùng, là để cô phải chịu đựng trong nỗi sợ hãi tận cùng, để trả giá cho tội lỗi kiếp trước. Bây giờ phải hủy bức tượng đó, nếu không, đêm nay không ai có thể thoát khỏi sự báo oán của Ivana. Mia run rẩy nói ra con đường sống duy nhất. Thế là mọi người vội vã quay vào trong nhà, ôm bức tượng Ivana, mang đến cái giếng cổ sau vườn. Vì Mia nhớ rất rõ rằng năm đó đầu của Ivana đã bị ném xuống chính cái giếng này. Tiếp theo, Cam cầm chiếc búa đã bị bỏ quên nhiều năm lên, đập nát bức tượng. Bên trong quả nhiên lộ ra hài cốt của Ivana. Sau đó họ dưới rượu trắng lên, rồi ném tất cả xuống giếng cổ, muốn dùng lửa thiêu rụi hài cốt Ivana để chấm dứt hoàn toàn cuộc báo oán này. Nhưng oán hận của Ivana chưa được giải, thì cô đâu dễ buông tha. Ngay khi mọi người nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc, Ivana bất ngờ xuất hiện ngay sau lưng Nia, siết chặt cổ Nia và Dika. Trong lúc nguy cấp, Luna cầm búa bổ thẳng vào lưng Ivana. Trong lúc loạn lạc, cả ba rơi xuống giếng sâu. May mắn là Nia và em trai sống sót. Đáy giếng tối đen như mực, Nia hoàn toàn suy sụp. Nhưng đúng lúc đó, tiếng của Dika vang lên từ trong giếng. Trong bóng tối, Nia không thể phân biệt được đâu là Ivana, đâu là em trai mình.
Cô nắm lấy chiếc búa gần đó, nhưng không dám vung tay liều lĩnh, sợ rằng một nhát búa không trúng Ivana, mà lại hại chết người thân duy nhất của mình. Nay khi Nia còn đang chần chừ, Ivana bất ngờ lao thẳng vào cô. May là không làm hại đến em trai. Nia vứt búa đi, lấy ra cái bật lửa mang theo, chỉ cần đốt cháy hài cốt, Ivana sẽ tan biến hoàn toàn. Nhưng ngay khi cô vừa định bật lửa, Ivana lại xuất hiện lần nữa, giữ chặt lấy đầu cô. Trong lúc Nia gần như nghẹt thở, Dika cuối cùng cũng bật được lửa lên, ngọn lửa lập tức nuốt chửng Ivana, phát ra tiếng giống đau đớn. Nia thừa cơ thoát thân, nhưng nào ngờ Ivana vẫn dùng chút oán niệm cuối cùng để vồ lấy cô. Vào giây phút nguy cấp, Nia vớ lấy một mảnh hài cốt. Theo tiếng hú thảm thiết cuối cùng, Ivana hoàn toàn tan biến thành tro bụi. Cuộc báo oán kéo dài nửa thế kỷ này cuối cùng cũng khép lại. Nia và Dika sống sót sau kiếp nạn, ôm chầm lấy nhau. Trên mặt Nia tràn đầy nỗi hối hận. Ivana cuối cùng tan biến trong ánh lửa nơi đáy giếng. Cuộc báo oán đẫm máu kéo dài nửa thế kỷ ấy cũng đã thực sự kết thúc, nhưng những suy ngẫm mà nó để lại cho chúng ta vẫn còn đó. Điều quý giá nhất của bộ phim này chưa bao giờ nằm ở những phân đoạn kinh dị khiến ta giận ra đầu, cũng không phải cảm giác hả dạ ngắn ngủi của sự báo oán, mà là cách nó phơi bày những góc khuất của nhân tính, giúp ta thấy rõ con đường cuối cùng của thiện và ác. Bi kịch của Ivana bắt đầu từ lòng tốt không toan tính, nhưng lại kết thúc bởi sự ích kỷ và phản bội của con người. Nhưng điều đó chưa bao giờ phủ nhận giá trị của lòng tốt. Dù trong những năm tháng chiến tranh đen tối nhất, vẫn có người sẵn lòng đứng ra vì một người xa lạ. Tia sáng nhân tính ấy mãi mãi là ngọn lửa soi rọi giữa bóng tối. Mong rằng tất cả chúng ta giữa cuộc đời bộn bề vẫn giữ được sự lương thiện trong tim, không phụ lòng những ai chân thành với mình. Cũng mong ta có đủ can đảm để đối diện với sai lầm, biết nhìn lại và sửa chữa sau khi vấp ngã, trân trọng sự bình yên và tốt đẹp của hiện tại. Hãy đối xử tốt với mọi người xung quanh mình. Vậy là bộ phim hôm nay đến đây là hết rồi. Tôi là Mango Box, hẹn gặp lại các bạn ở kỳ sau.